Vì sao phụ nữ không nên lấy chồng là trai cúi mặt? Người xưa có câu, chọn vợ, không chọn gái ngẩng đầu, lấy chồng, không lấy trai cúi mặt. Trai cúi mặt ở đây có nghĩa là những người không có chí khí, hèn nhát, vô trách nhiệm. Tâm sự trên một trang mạng xã hội, chị H, 48 tuổi cho biết, chồng chị hơn chị 3 tuổi. Công việc của chồng chị H có tính chất lưu động nay đây mai đó nên thường xuyên phải xa nhà. Vợ chồng chị có 3 đứa con, các cháu đều đang trong tuổi đi học. Mang tiếng có chồng đi đây đi đó, công trình này, công trình kia, nhưng gần 20 năm lấy chồng và có gia đình, chị H lúc nào cũng phải bươn trải với cuộc sống, giật gấu và vai một mình nuôi con và lo cho gia đình. Chị H đã dùng mọi cách nhưng không thể thay đổi được cách sống vô trách nhiệm của chồng chị. Chồng chị H kiếm được bao nhiêu tiền chị không hay biết. Việc không được giữ tay hòm chìa khóa cho chồng không phải là thứ khiến chị H chán nản. Điều khiến chị cảm thấy mất hết nhuệ khí với cuộc hôn nhân của mình đó là chồng chị quá vô trách nhiệm với gia đình vợ con. Anh ta ăn xài chi tiêu như một đại gia nhưng chưa bao giờ đưa cho vợ một lúc 10 triệu đồng, trong khi anh ta đi xem nhà hàng tháng trở mới về. Nhiều khi nghĩ cảnh mình có chồng cũng như không, chị H cũng nghĩ đến vấn đề ly hôn. Nhưng rồi chuyện áo cơm hàng ngày cho con cái, cho gia đình lại cuốn chị vào như cuốn vào vòng xoáy không bao giờ chị thoát ra nổi. Kết quả lúc nào chị cũng bơ phờ tất bật mà 3 đứa con chị vẫn cứ thiếu thốn đủ bề. Đàn ông vô tâm bất chấp địa vị, giàu nghèo. Khi cái tâm không đặt nơi vợ thì trong hoàn cảnh nào cũng chỉ khiến vợ mình đau lòng. Nhiều người đàn ông giàu có, mỗi tháng đêm về cho vợ một số tiền đã nghĩ mình quá cao siêu, tốt đẹp. Còn những vui buồn, sướng khổ của vợ thì mặc nhiên không cần biết và không cần quan tâm đến. Có những người đàn ông bất tài, vô dụng một tháng chẳng góp đồng nào nuôi con còn lười biếng, ích kỷ, nhậu nhẹt đêm ngày. Đàn bà có chồng khổ sở bởi gồng gánh trên vai quá nhiều thứ. Trong một ngôi nhà mà người đàn ông quên đi trách nhiệm của mình thì lẽ dĩ nhiên đàn bà phải gánh luôn phần ấy. Thế nên với hầu hết chị em phụ nữ, điều khiến họ sợ hãi nhất đó là lấy phải một người chồng vô trách nhiệm. Bởi vậy, các chuyên gia về hôn nhân gia đình luôn luôn đưa ra lời khuyên đối với chị em phụ nữ đó là việc kết hôn luôn là việc hệ trọng, không thể chọn bừa, lấy bừa. Bởi nếu chẳng may lấy phải người đàn ông yếu đuối, lười nhác, không có trách nhiệm thì cả đời người phụ nữ cũng không thể nào thấy vui vẻ, hạnh phúc. Bởi vì khi ấy người phụ nữ bỗng dưng phải mang trên mình trách nhiệm của người chồng, gánh vác gia đình. Có câu nói của người xưa rằng, chọn vợ, không chọn gái ngẩng đầu, lấy chồng, không lấy trai cúi mặt. Trai cúi mặt ở đây có nghĩa là những người không có chí khí, hèn nhát, vô trách nhiệm. Đàn ông mà không có chí khí thì một việc làm cũng không thành. Đàn ông sinh ra mang trong mình trách nhiệm của một người trụ cột trong gia đình, không chỉ đơn thuần là người có trách nhiệm vật chất mà còn phải có trách nhiệm tinh thần đối với gia đình. Người xưa khuyên phụ nữ kết hôn không lấy trai cúi mặt, ám chỉ những người đàn ông tự ti, sợ sệt, nhút nhát, không có chính kiến, không quyết đoán, lười biếng, và những người như vậy sẽ không thể nào vươn lên trở thành người cho người phụ nữ tin tưởng, dựa dẫm cả đời.